Tôi nói cho anh biết nhá, sắp mùng 8 tháng 3 rồi, chặn hết Zalo mấy con hàng phế lại thôi. Tôi kiểm tra mà anh chưa chặn nhá, chết với tôi luôn. À, chưa nói xong. Chặn rồi. Tôi bảo ông chặn hết Zalo với con hàng phế ông lại. Tại sao chặn Zalo của tôi? Hả? Tại sao? Tại vì làm gì cũng như là làm phiền anh ngoài em. Thì ra mày chọn cái chết. Nếu anh không muốn đây là ngày giỗ của anh nhá, tự biết phải làm gì. Ông anh làm đàn ông bọn em quá mất mặt, quá chán. Không phải, các chú em phải hiểu, con vợ anh nó thuộc cái loại động vật hung dữ nhất cái hành tinh. Nhưng anh cũng không đến mức phải sợ vợ quá như vậy. Chú nói thế anh không đồng ý, bởi vì vợ anh có cả làng sợ, chứ không phải mỗi mình anh sợ đâu.